Đây là mềm phím Echo 3087 màu hồng nha. Switch của nó đây. Cái màu này nhìn đỏ không ra đỏ mà hồng không ra hồng nha các bạn. Switch nè. Lỡ gì. Ok. Đây nó sẽ layout nó đây. Rất phù hợp cho con gái luôn ha. Mình sẽ gõ nghe, các bạn nghe tiếng gõ nha.